to 30. Các bạn sẽ phải hoàn thành một cái diagram, một cái labels ở đây. Và yêu của các bạn là choose only write only one word or a number, chỉ viết một chữ hoặc là một số thôi. Chúng ta có bài này thì tip đầu tiên là các bạn sẽ đi khoanh tròn số tự câu hỏi giúp cô nhé. Bởi vì như vậy chúng sẽ nhìn được cái đường đi của họ trong bài như thế nào. Nếu nó không khoanh tròn thì nó sẽ không thể hiểu là họ sẽ nói câu tiếp theo ở đâu và sẽ dễ dàng bị miss câu hỏi. 25 này, 26 này khoanh tròn nhá, 27, 28 ở đây, 29 ở đây và 30 ở đây. Thì chúng ta có viết đáp án ở dưới này. Ok, rồi thì bài này chúng ta sẽ nên gạch chân nhanh các cái keyword đã xuất hiện trong câu hỏi đi. Ví dụ 25 họ chỉ vào cái phần này đúng không ạ? Ở phần trên cùng của một tờ giấy này. Rồi đến câu 26 là cái gì đó points đây là gì các bạn? Thì nếu các bạn mà không rõ thì có thể là trong bài sẽ giữ nguyên lại từ này cho các bạn và mình không cần thiết lại tra. Nhưng đây các bạn có thể đoán được đúng không? Bold ở đây là in đậm này, underline gạch chân này, points ở đây là như kiểu là cái cỡ chữ là bao nhiêu ấy, lát trong bài sẽ thấy rõ ràng hơn. 20 đây là ví dụ các bạn nhìn ở dưới này không? Ví dụ đây này là 14 points. Cái subheading này là 14, cỡ chữ là 14 đúng không? 27 points. Người ta vẫn chỉ vào cái phần subheading này là các bạn có thể chỉ đến phần main text đúng nhỉ? Phần main text là cái phần văn bản chính này thì nó sẽ là cỡ chữ là bao nhiêu này và 1.5 space là gì các bạn? Tức là mỗi một dòng phải cách nhau 1,5 đúng không? Giãn dòng 1,5 này. Wide margins là cái sự như là lề trái lề phải như thế nào này. Rồi đến câu số 28 chúng ta có 10 points, họ chỉ vào cái phần này đúng không? Tức là nó sẽ chỉ có cỡ chữ là 10 thôi. Cái gì đó gạch ngang space. Thì trong space trong Word thì các bạn thấy là có những cái phần space như thế nào? Ví dụ cô cho các bạn nhìn cái phần Word ở đây nhá thì là chúng ta sẽ có phần space. Where is that? Ở đây thì chúng ta có space là cái này line spacing options này, những cái liên quan đến cách dòng giãn dòng là bao nhiêu, có 1.0, 1.15, 1.5, 2.0 rất là dễ nhìn đúng không? Chúng ta có những cái B này là bold đúng không? E này là italic là biêng này, underline là cái chân này, đó. Rồi và có cái gì không nhỉ? Name of the something, tức là tên của cái gì đó. Sau đó sẽ để một danh từ cho 29 này, 30 nhá. Thì trước đến 30 nó sẽ có keyword như sau này, 10 points single spaced là cách giãn dòng chỉ có một đơn đúng không? Cách dòng đơn này, includes the name of the thì cũng giống như câu 29 nhưng mà nó sẽ là tên của cái gì đấy. Rồi bây giờ chúng ta sẽ có và tất cả theo cái phông arrow đúng không? Bây giờ cùng text xem cứ 25 đến câu 30 điền đáp án thế nào nhá. Before you hear the rest of the conversation, you have some time to look at questions 25 to 30. Now listen and answer questions 25 to 30. Guess what, Liz? There's another interesting thing in this orientation booklet, and it looks important, about a style guide. What's that? Take a look yourself. It seems to be a set of rules regarding how to present written work, essays and that sort of thing to the lecturers. They want a uniform style of presentation. I can see, so everything we hand in must have a header and a footer. A what? A header and a footer. Các bạn nghe thấy luôn câu đáp án câu số 25 chưa? Something and footer. Ở dưới này chúng ta nhìn qua cái phần văn bản này rồi đúng không? Chính là footer. Thì bây giờ mình sẽ cần điền gì cho câu số 25? Header and footer. Bạn nào mà nghe tốt thì có thể chỗ này đã nghe đáp án luôn rồi. Còn không thì chúng ta sẽ nghe tiếp một chút nữa và bạn nữ sẽ nói rõ ràng hơn là cái phần số 25 chỉ là cái gì nhá. The footer is at the bottom of the page and the header is at the very top. That's why they call it a header, you know. That little bit of writing giving details about the work. Okay, a header and a footer. Thì bạn giải thích là a footer, the footer is at the bottom of the page. Là cái footer là cái chữ ký ở dưới này đúng không nhỉ? Thì nó là cái phần footer ở dưới bản file Word này. Còn header là cái phần at the very top. Thế thì câu số 25 chỉ cần điền một chữ thôi, bạn chỉ cần điền chữ gì ạ? Header mà không cần điền chữ header nhá. Header là cái phần đầu trang này đúng không? And they also want the word count. Why do they need that? I guess because the lecturers will specify the number of words they want for their assignment, and they want to be sure students follow this. And even the heading on the page has to be a specific dimension. Cái heading này sẽ phải to be a specific dimension, nó sẽ phải ở có một cái kích thước rất là cụ thể. Và bạn sẽ bắt đầu nói đến đáp án chúng ta này. Bạn chỉ vào heading mà đúng không? Even the heading on the page là keyword của heading. Các bạn sẽ nhìn vào cái diagram này để xem cái mũi tên này là chỉ vào cái vật gì nhá. Thì coi như đấy cũng sẽ là cái keyword của chúng ta để chúng ta sẽ nắm vào và khi nghe trong bài sẽ nghe tập trung tai hơn. 16 points and bold print and underlined. Ở đây bạn nói là gì nhỉ? 16 points. Đó là cỡ chữ là 16 này, bold print bằng với bold, underline bằng underline. Các bạn sẽ điền số 26 là 16, cỡ chữ là 16 nhá. Subheading thì là 14 points đúng không? And subheadings are 14 points, and the font has to be Arial for everything. Yes, the main text is Arial too, as you said, and the size is 12 points. The main text là cái phần số 27 này là Arial là cái phông chữ tên là Arial đúng không? Và cái size của phông chữ sẽ là gì? 12 points. Thì các bạn sẽ điền số 27 là 12. Là cỡ chữ là 12. The header and footer being slightly smaller at 10 points each. Well, it seems logical. The size. Chỗ này mà bạn nào không nghe kịp mà các bạn viết nhầm sang là 10 points thì bạn nên chú ý là cái 10 points này là dành cho cái footer and header and footer. Ở đây họ sẽ viết rõ cái số 10 cái cỡ chữ số 10 rồi đúng không? Everything is in proportion to its importance, but why do they need the spacing of the main text to be 1.5? The header and footer are different. They're only single spaced. Okay, cho nên sẽ phân tích một chút nhá, là the size of everything is in proportion to its importance, là cỡ chữ của mọi cái phần này thì sẽ in proportion to its importance, có nghĩa là sẽ tỷ lệ thuận với độ quan trọng của chúng này. But why do they need the spacing of the main text? Main text là cái văn bản chính đúng không? Tại sao họ lại cần cái giãn dòng của cái văn bản chính này là to be 1.5? Thì đây chính là 1.5 space đúng nhỉ? Vẫn là liên quan đến câu số 27 thôi. To be only 1.5. Các bạn sẽ dòng mắt sang câu số 28 này. The header and footer are different. Mình đã nhắc lại một lần nữa keyword liên quan đến header ở số 28 rồi đúng không? They are only single spaced. Và đây bạn thấy là chỉ còn thiếu chữ single cho câu số 28 thôi. Thì mình sẽ chú ý là keyword đã chuyển rồi và câu số 27 đã chốt xong đáp án là 1.5 space đã nhắc đến rồi. Thì bây giờ mình dòng mắt thật là nhanh đến câu số 28, chứ không thì các bạn sẽ bị miss một cái thông tin của 28 ở đây. Alright, the next one. Probably to allow the teacher to insert comments or corrections, or just to make it all more readable, I suppose. And we need wide margins on the left, right, top and bottom, probably for the same reason. Lots of space to allow the addition of comments. That's a bit scary actually. It seems to assume we will be making mistakes. And look what they want in the header and footer. The header has the name of the work. Ok, ở đây thì bạn ấy bắt đầu nhắc đến một cái keyword nữa trong cái phần header ở đây. And look at the one in the header and the footer. The header has the name of the easy câu hỏi đúng không? Và sau đấy bạn sẽ điền một từ thôi chữ what là cái bản thảo này thì sẽ phải có cái tên của bản thảo đó là gì? And the last one. The name of the teacher. No, the work, but surely the teacher's name must go somewhere. Ah, here it is. It goes in the footer. Alright, rồi các bạn sẽ thấy là gì? Not the name of the teacher là bạn nữ bạn hỏi là không phải tên của giáo viên à? Thì bạn nam bạn nói lại là no the work. Bạn confirm lại cho các bạn đáp án câu số 29 nhá. But surely thì bây giờ bạn nhắc đến tên của teacher sẽ nằm ở đâu đúng không? But surely the teacher's name must go somewhere. Tên của giáo viên sẽ nằm ở đâu đấy và here it is. Here it is. It goes in the footer. Nó nằm ở khu vực cái footer này đúng không? Thì các bạn thấy là includes the name of đấy phải không phải là work thì bây giờ chỉ còn sót lại chữ teacher thôi. Rồi. Vậy thì đáp án của số 30 sẽ là teacher và các bạn chỉ cần viết chữ teacher nhá, đừng viết là teachers thì nó sẽ sai đi ạ.